Chào tất cả các bác nhá. Lại là đi xúc bồn lên ô tô đây. Các bác vào xem cho xin một like đăng ký nhá. Các bác vào xem đừng quên nhấn vào nút tam giác nhỏ nhỏ màn hình để xem video dài ủng hộ em nhá. Ui, bùn nó bắn tung mặt tóe luôn. Hay đi thì gặp bùn nữa để các bác ạ. Nhớ bạn ở dưới mới bùn đất rồi. Ê nhão nhét này. Đấy, bùn này các bác cứ vét ở dưới mương lên các bác nhá. Vét ở mương cứng lên á.
chào tất cả các bác nhá. Em kết thúc video đây.